Chào các bạn đã quay trở lại với kênh tin tức sau Việt. Và sau đây là tin tức Hai Won hết nhí nhảnh sau khi yêu chứng thành. Những hình ảnh mới của nữ ca sĩ 31 tuổi một lần nữa khiến người khác say đắm, không phải bởi vẻ trẻ trung mà bởi sự chững chạc. Hai Won mới đây xuất hiện trong một bộ ảnh mới với hình ảnh hoàn toàn khác trước, cô đẹp và chững chạc hơn, không còn vẻ nhí nhảnh như ngày nào. Kể từ khi yêu chứng thành, Hai Won xuất hiện nhiều hơn trên các phương tiện truyền thông, cô đóng phim, làm giám khảo nhưng lại im ắng với hoạt động âm nhạc. Bẵng một thời gian, giờ đây Hai Won quyết định trở lại với V-pop. Giải thích vì lý do im lặng kéo dài, Hai Won phủ nhận chuyện mãi yêu quên việc. Cô không muốn có bất cứ sản phẩm nghệ thuật nào ra mắt vào giai đoạn dư luận ồn ào nghi vấn cô và chứng thành tự lăng xê tình cảm. Giờ đây, khi mọi chuyện đã lắng xuống, cô mới mạnh dạn tung ra sản phẩm âm nhạc mới. Nữ ca sĩ chia sẻ, cô đã ấp ủ về dự án âm nhạc này từ cuối năm 2015. Cô khẳng định, sự thay đổi hình ảnh cũng là báo hiệu của phá cách trong các sản phẩm nghệ thuật sắp tới. Sẽ không còn những bài hát giai điệu trẻ trung vui tươi. Thay vào đó, Hai Won chọn những bản ballad đầm thắm, nhẹ nhàng và sản phẩm đầu tiên cho sự thay đổi này là một bài hát của nhạc sĩ Vương Anh Tú, có tên Anh Cứ Đi Đi. Cô nói, trong mọi góc ảnh, Hai Won đều có sự tư lự, nội tâm. Nữ ca sĩ 31 tuổi quyết định từ bỏ vẻ hồn nhiên đã thành thương hiệu nhiều năm qua. Một hình ảnh Hai Won chững chạc và đầm thắm hơn ở thời điểm hiện tại. Nữ ca sĩ 31 tuổi hiện hạnh phúc bên người yêu chính thành. Những lần xuất hiện chung của họ luôn tạo hiệu ứng với dư luận. Dù hơn bạn trai 2 tuổi, nhưng Hai Won rất tương ứng về ngoại hình khi đi cùng anh. Cô đã sẵn sàng cho sự trở lại trong thời gian sắp tới. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã dành chút thời gian để theo dõi kênh của chúng tôi. Nếu thích bất cứ video nào, các bạn có thể like và share. Nhưng đừng quên nhấp đăng ký kênh miễn phí để các bạn có thể theo dõi được nhiều video hấp dẫn khác từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.